Có lẽ các bạn sẽ đang thắc mắc là tại sao một cái account chỉ có 7,5 triệu pound thôi mà mình lại sở hữu số lượng tài nguyên rất là lớn. Tổng số tài nguyên ở đây có lẽ là lên tới hơn 1,3 tỷ tài nguyên các bạn. Đây là một con số cực kỳ lớn nha. Và trong video này mình sẽ hướng dẫn các bạn cách làm sao để các bạn có thể có được một cái account farm tốt nhất ở trong tựa game Rise Kingdom. Account farm là gì? Account farm là một cái nick mà các bạn sẽ tạo chung kingdom, chung server với lại cái nick chính của các bạn, và sẽ làm nhiệm vụ chính là thu thập tài nguyên ở trên bản đồ, sau đó sẽ cung cấp lại cho ạc chính. Như các bạn có thể thấy ở đây, đó là cái account này của mình đã thu thập tới 3,1 tỷ tài nguyên trên bản đồ và đã hỗ trợ tài nguyên lên tới hơn 1 tỷ cho cái ạc chính của mình. Và đây là một cái số lượng tài nguyên cực kỳ cần thiết đối với tất cả người chơi trong game. Để các bạn có thể tạo được account farm thì một là các bạn có thể tạo chung nick với lại cái nick chính của các bạn. Thì nếu các bạn tạo chung nick với nick chính ấy, thì các bạn chỉ có được duy nhất 2 nick chung một server mà thôi. Tức là các bạn sẽ có một nick chính và một nick farm. Và nếu các bạn muốn tạo nhiều hơn một nick chung một server thì các bạn có thể ấn vào cái hình quả cầu ở dưới này. Đó, nó đã bị con chó của mình nó che mất rồi. Đó, thì khi các bạn ấn vào đây thì ví dụ vương quốc của mình hiện tại là vương quốc 1545 và mình đã có 2 account ở chung cái server này. Giả sử mình muốn tạo thêm một cái account nữa ở cái server này thì sao? Thì lúc đó các bạn phải tạo một cái account farm ở vương quốc khác. Mình sẽ ví dụ là mình sẽ tạo ở 1542 đi. Sau đó mình sẽ farm tín dụng trong game nha. Hoặc các bạn cũng có thể nạp cái gói 109.000 để lấy một cái vé bay. Nhưng mà mình nghĩ là cái account farm nó lại không có ai đầu tư như vậy các bạn. Thì các bạn sẽ farm tín dụng ở kingdom khác, các bạn mua vé. Sau đó các bạn sẽ bay về cái server của các bạn là cái server chính ấy. Thì khi đó các bạn sẽ có được nhiều hơn 2 account chung một tài khoản và ở chung một kingdom. Còn cách đơn giản hơn ấy, đó là các bạn tạo thêm 2 đến 3 cái account khác, và cứ mỗi lần mà các bạn vào game ấy thì các bạn đổi sang cái nick khác. Như vậy thì với mỗi một cái tài khoản mới thì các bạn sẽ tạo được thêm 2 cái account farm nữa chung một kingdom. Như vậy giả sử mình ví dụ các bạn có một cái Gmail chính đi, các bạn có cái account chính này, account farm chung với Gmail đó, sau các bạn tạo thêm một cái Gmail thứ hai thì các bạn sẽ có 2 cái account farm cũng chung với kingdom đó luôn. Đó là lý do tại sao mà mình nghĩ các bạn nên có một cái nick farm chung tài khoản với nick chính. Hoặc nếu không thì các bạn nên có ít nhất là 3 cái nick farm, bởi vì nếu các bạn đã tạo thêm một cái Gmail mới ấy, thì lúc đó các bạn nên tạo là 2 cái nick farm, chứ đừng có tội gì tạo một cái, nó rất là mất công. Bởi vì thực ra cái nick farm ấy các bạn không có mất nhiều thời gian các bạn. Một ngày các bạn vào nick farm các bạn chỉ có gửi 5 đạo lính đi farm, xong các bạn đi học, các bạn đi làm, sau đến lúc nào các bạn rảnh ấy thì các bạn lại vào game, lúc đó cái đạo farm của các bạn nó đi về rồi các bạn lại gửi tiếp. Nhiệm vụ rất là đơn giản các bạn, một ngày cái farm các bạn log vào đã chỉ khoảng 5 phút thôi, thậm chí còn chưa đến cơ. Trong những cái trận đánh open field và trong những kỳ KVK thì các bạn sẽ tiêu tốn rất là nhiều tài nguyên, bất kể các bạn đánh T4 hay là các bạn đánh T5. Và thật sự số lượng tài nguyên là cực kỳ lớn. Chỉ trong 1 đến 2 pha đánh đồng thôi các bạn đầy viện đấy. Đầy viện T5 nó sẽ tốn của các bạn đâu đó khoảng 500 triệu red. Có lẽ các bạn đang nhìn con số red của mình ở trên màn hình nó rất là nhiều, nhưng thực ra chỉ chữa được vài lần cái bệnh viện T5 thôi các bạn. Và đấy là lý do tại sao mà các bạn lại cần cái account farm. Một lý do thứ hai nữa mà mình cần account farm đó chính là thực sự các bạn hãy nhìn đi. Ở đây hiện tại mình đã farm 5 đạo ngoài bản đồ và mình không có cắn cái búp farm nhanh nhé, mình chỉ farm bình thường thôi, nó mất tới 4 tiếng đồng hồ. Như vậy giả sử nếu đây là account chính của bạn, các bạn buổi sáng các bạn vào game, các bạn mất đâu đó khoảng 30 giây đi, các bạn mất đâu đó, hiện tại trong game có cái chức năng tìm tài nguyên này rất là dễ. Các bạn chỉ cần ấn vào tìm kiếm đây là ngay lập tức cái mỏ tài nguyên sẽ tìm. Giả sử các bạn không ở trong zone 3, các bạn không tìm được những mỏ 6 thì các bạn có thể tìm những cái mỏ thấp hơn, ví dụ như là mỏ 5 này, mỏ 4. Đó, thì rất là nhiều mỏ tài nguyên trong game, và khi các bạn tìm được mỏ đã nhanh rồi, các bạn gửi đội quân đi là xong. Nếu các bạn chỉ chơi duy nhất một account chính thì cái thời gian các bạn bỏ vào game ấy nó sẽ cực kỳ ít các bạn. Và chính vì ít như vậy thì không có lý do gì để các bạn không bắt đầu thêm một account farm thứ hai, thậm chí là nhiều hơn. Đơn giản bởi vì kể cả account farm thôi, các bạn nhìn thì có vẻ phức tạp, nhưng thực ra mỗi ngày các bạn chỉ cần vào ấn thu thập đi, sau đó chờ khoảng 3-4 tiếng đồng hồ, hoặc bất cứ khi nào các bạn rảnh ấy thì các bạn lại quay về, các bạn gửi cái đạo quân đó đi farm. Và hôm nay thì nếu bạn không để ý thì mình hiện tại đang sử dụng bản rock PC cho các bạn, nó rất là mượt luôn. Và game cũng đã fix được khá thứ, ví dụ là captcha này. Và khi mà mình hóng KVK bằng bản rock PC ấy, thì mình thấy nó cũng đã đỡ bị chậm hơn hôm trước rất là nhiều. Và ở đây thì cái farm của mình đang có cấp thành phố là cấp 24. Các bạn có thể ấn vào cái dấu chấm than này để xem cái cấp độ tòa thị chính.
cấp độ 17 các bạn sẽ mở được 4 đạo lính, và cấp độ 22 các bạn sẽ mở được 5 đạo lính. Thì đa số những account farm mình nghĩ các bạn hãy dồn lên cấp 17 nhà chính thật là sớm để lấy 4 cái đạo để đi farm. Và từ cấp 17 trở đi là cái account farm của bạn đã có thể tự do tài chính rồi. Vậy trước cấp độ 17 thì các bạn sẽ làm gì? Trước cấp độ 17 các bạn sẽ sử dụng tài nguyên của ạc chính, các bạn chuyển sang cho ạc farm. Như vậy thì các bạn sẽ đảm bảo là lúc nào cái account farm cũng đang nâng cấp một cách nó đúng đắn. Thực ra thì từ cấp độ 11 ấy, là các bạn đã có thể gửi quân đi farm được rồi. Nhưng cái vấn đề cấp này ấy, đó là khi mà các bạn lên cấp 11 sớm ấy, thì thứ nhất là các bạn không có đủ lính các bạn. Nếu ạc farm của các bạn có thể vào được zone 3 thì các bạn sẽ farm mỏ 6 hoặc mỏ 5. Các bạn sẽ cần rất là nhiều lính T1. Thì thường ở cấp độ 11 này các bạn sẽ không đủ. Nhưng ở cấp độ 17 này đa số các bạn đã có đủ lính rồi. Và từ khi mà các bạn có 4 đạo đi farm ấy, thì lúc đó các bạn không cần dùng ạc chính để gửi tài nguyên ạc phụ nữa, mà ạc phụ có thể tự do sử dụng cái tài nguyên ở đây để nâng cấp lên cấp 22. Mà mình nghĩ là mục tiêu đặt ra cấp 22 là đủ để các bạn farm rồi. Và sau khi các bạn có đủ cái 5 đạo để đi farm hàng ngày ấy, thì các bạn bắt đầu có thể là chuyển tài nguyên cho ạc chính. Theo thời gian ấy, thì tùy cái lượng tài nguyên mà ạc chính của các bạn tiêu thụ ấy, thì các bạn sẽ có dư tài nguyên ở trong ạc farm. Ví dụ các bạn chỉ có một ạc farm thôi thì có lẽ nó sẽ cung cấp toàn bộ tài nguyên đang có cho ạc chính và vẫn không đủ. Và nếu mà các bạn rơi vào trường hợp đấy thì mình khuyên các bạn nên tạo thêm cái ạc farm thứ hai, thậm chí là thứ ba, đến khi nào mà cái ạc chính của các bạn ấy luôn luôn dư giả tài nguyên thì mình nghĩ các bạn có thể dừng. Và cái này là do cảm nhận của các bạn thôi. Lời khuyên thì mình nghĩ là các bạn nên có ít nhất là một account farm. Và khi các bạn có dư như vậy thì cái account farm của bạn sẽ có nhiều tài nguyên dư trong người hơn, và các bạn sẽ sử dụng cái tài nguyên dư đó để úp nhà chính lên cấp 25. Việc úp nhà chính lên cấp 25 như thế này ấy, nó sẽ cho các bạn cái lợi thế đầu tiên, đó là ạc farm của bạn có thể vào KVK. Hiện tại các map chinh phạt ấy thì yêu cầu cái nhà chính cấp 25 mới được vào map. Như vậy thì khi các bạn úp cái nhà chính của cái account farm lên cấp 25 thì các bạn có thể đưa ạc farm vào trong KVK để nhồi lính vào các công trình hoặc rally. Từ đó thì cái điểm cống hiến của bạn cho Kingdom ấy nó cũng sẽ cao hơn. Nhưng mà đương nhiên nếu các bạn mà muốn đưa account farm vào KVK thì các bạn cần phải chú ý đến vấn đề an toàn của account farm nha. Khi các bạn nâng nhà chính lên cấp 25 thì các bạn còn có một cái lợi nữa, là bạn có thể nâng cấp cái chợ phiên này cấp cao. Ở đây mình lên cấp 23, mình sẽ nâng nó lên cấp 24 luôn. Thì nó sẽ tốn rất là nhiều tài nguyên nha. Nhưng như mình đã nói, nếu cái tài nguyên của các bạn đã dư giả ạc chính ấy, thì cái ạc phụ của các bạn sẽ dư tài nguyên để nâng cấp những cái nhà này. Đó, mình sẽ nâng cấp. Thì mình nghĩ là cái chợ phiên này các bạn có điều kiện nâng lên cấp 25 ấy, nó cũng rất là tốt. Bởi vì ở cấp 25 ấy, thứ nhất là các bạn chỉ mất có thuế là 8% thôi, và mỗi lần các bạn vận chuyển tới 5 triệu red cơ. Đây là con số cực kỳ nhiều, bởi hiện tại trong game nếu mà các bạn vận chuyển red nhiều lần ấy thì game nó sẽ hiện captcha, nó rất là mất thời gian. Thì với việc các bạn nâng chợ cấp 25 ấy, các bạn sẽ vận chuyển nó nhanh hơn, và đặc biệt là cái tốc độ vận chuyển nó cũng tăng lên gấp đôi, thêm 100% nữa, thì nó sẽ giúp các bạn chuyển tài nguyên cho ạc chính nó nhanh, và các bạn sẽ đỡ bị ức chế về captcha hơn. Về vấn đề lính của cái account farm thì mình nghĩ các bạn chỉ nên luyện lính xe T1 thôi. Các bạn luyện thật nhiều lính xe T1 vào, nó phải lên tới khoảng 400.000 xe T1, mình nghĩ là phải tầm đó đấy. Bởi vì thứ nhất là các bạn sẽ gửi xe T1 vào trong cái mỏ liên minh. Nếu mà cái liên minh farm của các bạn nó không giới hạn cái số lượng lính gửi vào mỏ ấy, thì trung bình một cái đạo mà gửi mỏ liên minh đi, các bạn phải gửi bèo béo phải từ 150.000 xe T1, thậm chí là 200.000 xe T1 luôn. Còn lại thì khi farm ngoài đồng ấy, các bạn xài xe T1, giả sử các bạn có bị móc mỏ trong KVK hoặc là bị làm sao đó, đúng không? Thì cái xe T1 các bạn chữa nó rất là nhanh, nó không có mất thời gian, các bạn chết nó không tiếc. Đấy, còn cái vấn đề mà các bạn có nên luyện lính T4 không thì cái này mình nghĩ là tùy thuộc vào kingdom của các bạn. Ví dụ như kingdom của mình thì kingdom của mình ép pound đánh xít thấp thì mình sẽ không luyện lính nha các bạn. Mình sẽ không luyện lính. Cái nick này của mình là ở nằm ngoài top 300, thành ra là mình có luyện một ít lính ấy thì cũng không thật sự ảnh hưởng tới cái pound của kingdom. Đó, như bạn thấy là mình không hề luyện lính T4 luôn. Còn nếu các bạn ở những kingdom mà cái account farm của các bạn ấy lại ở trong top 300 mà các bạn lại luyện lính T4 nhiều ấy, thì có thể nó sẽ làm cho cái pound của kingdom của bạn nó tăng lên. Như vậy thì nó sẽ không tốt cho cái kỳ KVK của các bạn. Còn đương nhiên nếu các bạn luyện lính T4 nhiều như vậy thì các bạn cũng sẽ có một cái lợi, đó là các bạn có thể sử dụng account farm cấp nhà chính 25, các bạn đi vào KVK, các bạn góp lính, nhồi lính. Mình thì mình không đánh kiểu đó các bạn, bởi vì thứ nhất là nó tốn của mình nhiều thời gian quá. Mình đánh một account thôi mình đã thấy mệt lắm rồi, bây giờ mà bảo mình lock vào một lúc khoảng 6-7 account để nhồi lính ấy thì thật sự là nó phức tạp hơn rất là nhiều. Nên là đa số những account farm của mình là mình thường không có luyện lính nha các bạn. Về cái công nghệ thì như mình đã nói, đó là mình không muốn tăng power của ạc farm,
nên là mình cũng không có luyện công nghệ của cái ạc này luôn. Các bạn thể thấy đó, mình luyện công nghệ rất là ít luôn. Và cái công nghệ của nhánh công nghệ kinh tế này thì mình cũng chỉ luyện một số điểm mà thôi. Đó, thì các bạn nếu các bạn muốn luyện cái công nghệ thì mình nghĩ các bạn nên tập trung vào cái bên kinh tế này thôi, để tăng cái tốc độ thu thập tài nguyên. Về tướng farm thì thực ra tướng farm trong game này có rất là nhiều, và đa số tướng farm thì là tướng các bạn sẽ sở hữu rất là sớm, max skill rất là dễ. Đó là ví dụ là Constant, là con tướng mà các bạn có thể lấy được ở cái chế độ chơi chinh phạt. Thì cái này rất là dễ các bạn. Constant có chiêu cuối này, các bạn sẽ nhận thêm tài nguyên này. Thì khi các bạn thu gom tài nguyên trên bản đồ, các bạn sẽ nhận được thêm ở cấp độ max là 10%, rất là ngon. Saka và chỉ huy bách binh đoàn. Rồi ở đây chúng ta có lại con Gareth, Marius này. Thì tất cả những con tướng này các bạn đều lên rất dễ. Doan ập ạc. Thì đối với Doan thì các bạn khởi đầu các bạn có thể chọn nước Pháp. Thì các bạn có thể mắc được Doan thông qua cái nhiệm vụ chính rất là nhanh. Thì mình nghĩ là Doan cũng là một vị tướng tí các bạn mắc rất là dễ. Dưới này thì sẽ có những cái con tướng farm cam, ví dụ như Cleopatra. Thì thực sự là cao farm ấy mình không có đầu tư nhiều thời gian, bởi vì các bạn Cleopatra những con tướng farm các bạn hoàn toàn có thể mắc được qua cái sự kiện dự trữ chiến lược ấy. Nhưng mà mình nghĩ là cao farm thì mình cũng không đầu tư với con tướng này, bởi vì quan trọng nhất ấy vẫn là cái con tướng chính các bạn. Mình ví dụ là con chỉ huy bách binh đoàn này đi, thì các bạn phải nâng cấp tối thiểu lên cấp 27 để làm gì? Để các bạn mở cái bảng tài năng này lên, các bạn cộng được thêm cái điểm càng nhiều càng tốt này. Các bạn sẽ tiếp tục được thêm 6% tài nguyên khi thu gom trên bản đồ nữa. Thực ra thì các bạn cũng không cần phải mắc tới cái điểm cuối cùng này để lấy cái tốc độ thu gom. Bởi vì sao? Bởi vì các bạn thu gom mà tốc độ nó nhanh ấy, thì các bạn sẽ phải vào game nó nhiều. Thì nếu các bạn có thời gian thì mình không nói, còn giả sử nếu các bạn vẫn có một cái công việc gì ngoài đời ấy, ví dụ các bạn sáng các bạn vào một lần, các bạn gửi thì thường đến trưa về là nó farm xong rồi. Việc mà các bạn nâng những cái điểm farm nhanh này hơn một chút ấy, nó không có tác dụng với các bạn. Nhưng mà cái này thì mình nghĩ lúc nào nó cũng ngon hết, bởi các bạn gửi một lần nhưng các bạn sẽ nhận được nhiều hơn 6%. Nó rất là tốt nha. Nên là các bạn phải có ít nhất là 5 con tướng farm đạt cấp độ 27 để các bạn cộng cái bảng tài năng này. Còn ở vị trí tướng phụ ấy thì thực ra các bạn nâng cũng được mà không nâng cũng được thôi. Quan trọng là 5 vị tướng farm cấp 27 là ok. Về trang bị cho account farm thì vì là account farm nên các bạn sẽ không cần dồn tài nguyên nhiều cho cái vấn đề trang bị. Nhưng nếu các bạn cần ấy thì các bạn có thể sử dụng cái nhà rèn để các bạn luyện cái xương. Thì khi các bạn luyện xương, các bạn sẽ nhắm tới cái set xanh lá này, nó sẽ cộng với bạn rất là nhiều tốc độ thu gom cũng như là cái trọng tải quân đội. Như vậy các bạn sẽ mang được nhiều lính hơn để các bạn đi thu gom trên bản đồ. Nhưng có lẽ mà cái set mà ngon nhất chắc chắn sẽ là set lính người gác rừng này. Thì đối với cái set này các bạn thu gom xong, các bạn sẽ tiếp tục được cộng thêm 5% tài nguyên nữa. Đây cũng là một con số rất là tốt nha. Thì farm thực ra các bạn cũng rất là rảnh rỗi, các bạn chỉ cần vào ấn luyện cái xương ở đây là được. Theo thời gian thì dần dần các bạn cũng sẽ đủ những cái set này thôi. Và mình nghĩ là cái set màu xanh lam này đã là quá tuyệt vời rồi. Chứ còn nếu mà đúc set tím ở cái farm thì thật sự là một cái gì đó khá là xa xỉ nha các bạn. Và sau đây là một số lưu ý khác khi các bạn chơi cao farm. Thứ nhất là về vấn đề quốc gia, thì các bạn có thể xem xét một số quốc gia sau. Thì đối với mình, quốc gia mà cho cao farm tốt nhất mình sẽ luôn chọn là Pháp các bạn. Các bạn vào game các bạn bắt đầu với nước Pháp luôn, thì như vậy các bạn sẽ có vị tướng Doan này. Ngoài ra thì các bạn sẽ có tăng thêm tốc độ thu gom gỗ 10%, nó cũng khá là ngon. Một số quốc gia khác, ví dụ như là La Mã, tốc độ thu gom thức ăn lên 10%. Nhật Bản thì các bạn sẽ có thêm 5% tốc độ thu gom tài nguyên. Tây Ban Nha các bạn sẽ có thêm 20% tạo tài nguyên ở đây, có nghĩa là cái tài nguyên ở trong cái nhà chính các bạn ấy, từ các mỏ ấy, nó sẽ đẻ nhanh hơn 20%. Byzantium thì các bạn sẽ có thêm 10% thu gom đá. Như vậy thì mình khuyên các bạn khi bắt đầu tạo nick ấy, các bạn nên tạo nick ở nước Pháp. Sau đó khi lên cấp 10 ấy, các bạn sẽ có một cái vật phẩm cho các bạn đổi cái nền văn minh free, thì các bạn có thể xem xét đổi qua các nền văn minh khác. Mình nghĩ là thích hợp nhất là các bạn sẽ đổi qua Nhật Bản để các bạn lấy cái 5% tài nguyên thu gom trên bản đồ này, thì các bạn sẽ thu gom nhanh hơn một chút. Hoặc các bạn cũng có thể lấy Tây Ban Nha để các bạn thu gom nhiều tài nguyên hơn ở trong nhà chính. Thì mình nghĩ là hai quốc gia này nó xem nhau thôi. Quan trọng nhất là khi bắt đầu các bạn lấy nước Pháp là được. Trong quá trình chơi farm ấy thì nếu các bạn có thời gian, các bạn có thể mua những món đồ ở trong trạm thư. Hiện tại thì thư nhân buôn lậu của mình đã đi rồi, mình không mua được. Các bạn có thể mua tăng tốc này, tài nguyên để sử dụng khi cần. Các bạn cũng có thể mua những cái món đồ ở trong shop VIP, nhưng mà cá nhân mình thấy thì cáo farm thì những cái món đồ này cũng không thật sự cần thiết. Ví dụ như là AP này, sao và tăng tốc. Ngoài ra thì các bạn có thể đánh man rợ lúc rảnh. Các bạn sẽ sử dụng những cái vị tướng đánh man rợ để các bạn đánh những cái con man rợ ngoài bản đồ, thì các bạn sẽ nhận được thêm tài nguyên. Thêm tài nguyên thì đồng nghĩa với việc chính của bạn sẽ được thêm tài nguyên nha. Các bạn cũng có thể đánh cái chế độ chơi chinh phạt này, nó đi càng xa càng tốt, thì như vậy các bạn sẽ nhận được những cái rương hàng ngày ở đây thì mình đã nhận rồi. Nó sẽ cho các bạn thêm tài nguyên hàng ngày,
Và cái thao tác nhận rương rất là dễ, các bạn ấn vào là xong. Có chăng là cái lúc mà đánh cái chế độ chinh phạt này thì nó hơi mất thời gian một chút, các bạn phải bỏ thời gian để đánh. Và các bạn cũng có thể mua những cái món đồ ở đây, lâu lâu nó sẽ cho các bạn những cái tăng tốc này, và ví dụ những cái chọc này mua luôn. Ok, như vậy là video hướng dẫn tạo ạc farm của mình đến đây là kết thúc rồi. Các bạn có sử dụng ạc cao farm không? Hay các bạn có bất kỳ thắc mắc gì về tài khoản farm thì có thể bình luận ở phía bên dưới nha. Hẹn gặp lại tất cả các bạn ở những video sau. Bye bye.